ta sẽ có tổng cộng là 6 chi tiết đường ống. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Chúng ta sẽ có tần được 3 motor, motor 1, motor 2, motor 3. Chúng ta sẽ có hai cái hệ thống lò. Xin chào các bạn đã đến với kênh video của AT Ekada Lab, series chuyên đề đào tạo AT Ekada. Trong video ngày hôm nay, mình xin được hướng dẫn các bạn về quy trình thiết kế giao diện đồ họa sử dụng trong AT Ekada. Như các bạn đã biết, Ekada là một hệ thống phần mềm có nhiệm vụ giám sát, điều khiển và thu thập dữ liệu. Trong đó yếu tố giám sát là yếu tố được đặt lên hàng đầu. Tính năng giám sát được thể hiện thông qua các giao diện hình ảnh đồ họa, cho phép chúng ta có một góc nhìn tổng thể về toàn bộ hệ thống, theo dõi được quy trình vận hành, cũng như kiểm soát được hoạt động của toàn bộ dây chuyền sản xuất. Từ đó có thể thấy thiết kế giao diện đồ họa là một trong những kỹ năng cần thiết phải có đối với một kỹ sư thiết kế Ekada. Nội dung trong video của chúng ta gồm có 4 phần. Ở phần đầu tiên giới thiệu, chúng ta sẽ làm quen với mô hình hệ thống lò hơi. Chúng ta sẽ thiết kế giao diện đồ họa cho hệ thống lò hơi này, boiler system. Để có thể thiết kế được giao diện đồ họa, chúng ta sẽ sử dụng phần mềm Inkscape. Đây là một phần mềm miễn phí cung cấp cho chúng ta các tính năng, các gói tool hỗ trợ trong việc thiết kế giao diện đồ họa. Tuy là một phần mềm miễn phí, nhưng các tính năng của nó cũng không thua kém bất cứ một phần mềm của hãng nào. Ở bước thứ hai, thiết kế giao diện, chúng ta sẽ làm quen với việc sử dụng thiết kế giao diện đồ họa trên phần mềm Inkscape. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng những tính năng cơ bản đầu tiên, như việc định khung hình, căn kích thước, chia layout. Rồi chúng ta sẽ làm quen về việc là vẽ giao diện bằng những hình ảnh cơ bản đầu tiên, như hình tròn, hình elip, chữ nhật. Rồi chúng ta sẽ đến với những bước nâng cao hơn, như là việc nhóm các hình ảnh thành group, việc đổ màu gradient cho các đối tượng. Sau đó chúng ta sẽ cùng phân tích về mô hình hệ thống chúng ta. Cụ thể đây là hệ thống mô hình lò hơi. Chúng ta sẽ cùng phân tích xem mô hình của chúng ta bao gồm những phần tử như thế nào, chúng ta cần phải vẽ những hình ra sao, nhóm các đối tượng như thế nào. Sau khi hoàn thành xong bước phân tích, chúng ta sẽ đến bước là vẽ giao diện hoàn chỉnh cho toàn bộ hệ thống chúng ta. Và cuối cùng là xuất ra file ảnh hình dạng PNG để phục vụ cho việc thiết kế AT Ekada ở bước tiếp theo. Đến với bước thứ ba, thiết kế giao diện phần mềm AT Ekada, chúng ta sẽ làm quen sử dụng một gói tool hỗ trợ, nó có tên là iGraphics Tool. Đây là một gói tool được cài đặt tích hợp sẵn trong gói cài của AT Ekada, là một tool chuyên về đồ họa, cho phép chúng ta có thể nhúng tất cả những hình ảnh đồ họa chúng ta đã thiết kế ở bước trước lên trên giao diện phần mềm AT Ekada. Sau khi thiết kế xong bước giao diện thì chúng ta sẽ đến bước vận hành demo cho hệ thống chúng ta. Ở phần cuối trong video, chúng ta sẽ được demo với giao diện web của hệ thống mô hình chúng ta. Đối với phần mềm Inkscape, bên cạnh xuất ra file ảnh tĩnh PNG hay là JPEG, chúng ta còn có thể xuất ra file ảnh định dạng vector FVG. Thì đây là một file ảnh định dạng cho phép chúng ta có thể nhúng lên giao diện trên nền web. Và từ đây thì sẽ là cơ sở để chúng ta xây dựng nên phần mềm AT Ekada trên nền tảng web. Giao diện các bạn đang theo dõi trên màn hình đây là mô hình lò hơi, gồm có 3 thành phần chính: đường ống dẫn vào, các lò hơi, đầu đốt và đường ống dẫn ra. Ở đường ống dẫn hơi lạnh đi vào, chúng ta có các hệ thống motor và các van. Các đường ống dẫn hơi lạnh sẽ được đi vào lò đốt. Chúng ta sẽ có một cái đầu đốt nhiệm vụ vai trò là đốt, làm tăng nhiệt độ của hơi lạnh. Sau đó hơi nóng sau khi được đốt xong, nó sẽ đi theo đường ống đi ra. Ở một đường ống đi ra, chúng ta gồm có các van dẫn. Khi chúng ta mở ra các van này thì hơi nóng sẽ được đi theo đường ống này đi ra. Tổng thể hệ thống chúng ta sẽ gồm có 3 thành phần: đầu ống dẫn hơi lạnh đi vào, lò đốt và đường ống dẫn hơi nóng đi ra. Tổng thể về mô hình hệ thống chúng ta thì chúng ta có thể chia ra một số các phần tử như sau chúng ta cần phải thiết kế. Đầu tiên là chúng ta có mô hình của motor.
Chúng ta sẽ có 3 mô hình motor này là khá giống nhau, chỉ cần thay đổi về là chiều, là theo chiều thẳng đứng hay là chiều ngang. Sẽ có các van dẫn, thì 4 cái van này là chúng ta sẽ sử dụng chung một cái hình ảnh đồ họa. Ta có 2 cái hệ thống lò hơi và đầu đốt thì giống nhau hoàn toàn. Về hệ thống đường ống dẫn thì chúng ta chia ra làm 3 nhóm. Đầu tiên là các đường ống thẳng. Ống thẳng thì có ống thẳng theo chiều ngang, rồi ống thẳng theo chiều thẳng đứng. Chúng ta có các đầu co, các đầu ống cong và đầu ống chữ T. Thì lát nữa đến bước thiết kế giao diện, chúng ta sẽ lần lượt thiết kế từng phần tử này, sau đó sẽ ghép nối các phần tử này thành các giao diện, thành các nhóm để ghép lại thành một cái sơ đồ hệ thống hoàn chỉnh. Phần mềm đồ họa mà chúng ta sẽ sử dụng trong video hôm nay là phần mềm Inkscape. Đây là một phần mềm miễn phí, các bạn hoàn toàn có thể dễ dàng tải ở trên mạng gì. Khi mở giao diện lên thì chúng ta sẽ thấy tổng thể thì sẽ có chia ra làm 3 thành phần chính. Đầu tiên chúng ta sẽ có một giao diện chính ở đây. Thì đây chính là giao diện thiết kế chính chúng ta. Chúng ta sẽ vẽ tất cả các hình ảnh đồ họa giao diện trên cái giao diện background này. Ở khung taskbar ở phía dưới này thì chúng ta sẽ có một cái thanh bảng chuẩn màu, cho phép chúng ta lựa chọn đa dạng tất cả rất là nhiều thể loại màu khác nhau. Ở các khung phần xung quanh còn lại là ở phía trên, lề trái và lề phải là các thanh công cụ hỗ trợ cho chúng ta trong việc thiết kế giao diện đồ họa. Thì tính năng của phần mềm này rất là đa dạng. Tuy nhiên thì trong video của chúng ta sẽ làm quen bắt đầu từ những bước cơ bản đầu tiên. Rồi, sau khi mở xong giao diện thì chúng ta có thể tùy chỉnh về kích thước căn của cái khung hình giao diện của chúng ta bằng cách là các bạn nhấp vào là File, chọn Document Property, hoặc cũng có thể là chọn tổ phím là Shift Ctrl D. Giao diện này cho phép chúng ta chọn là kích thước của cái layout mà chúng ta cần thiết kế. Ở đây thì mình sẽ chọn định dạng là A4 và căn theo kích thước là chiều ngang. Đây, các bạn có thể thấy là giao diện của nó là được thay đổi đây. Để có thể phóng to thu nhỏ cái giao diện chính thiết của chúng ta thì chúng ta nhấn giữ phím Ctrl kết hợp với con trỏ, con lăn trên chuột. Để có thể di chuyển giữa các vị trí khác nhau trên giao diện thì chúng ta nhấn giữ con lăn chuột. Đây, khi chúng ta nhấn giữ con lăn chuột thì chúng ta có thể di chuyển đến các vị trí bất kỳ. Để thuận tiện hơn trong quá trình thiết kế, cũng như là dễ dàng căn được cái có thẳng hay không, cũng như là kích thước của các phần tử, thì các bạn có thể lựa chọn bổ sung thêm một tính năng hiển thị là Paint. Thì đây thì cho phép chúng ta là cái giao diện thiết kế chính hiển thị dưới dạng lưới. Từ đây thì cho chúng ta thiết kế được cái hình ảnh đồ họa một cách chính xác hơn. Chúng ta sẽ bắt đầu làm quen với việc thiết kế những hình ảnh cơ bản đầu tiên. Đầu tiên thì các bạn nhìn ở bên thanh công cụ bên trái, chúng ta sẽ có 2 cái hình ảnh cơ bản mà chúng ta có thiết kế, đó là hình chữ nhật và hình tròn hoặc hình ellipse. Để có thể căn ra hình tròn thì chúng ta có thể nhấn giữ phím Ctrl, thì chúng ta sẽ căn chỉnh được cái hình tròn. Từ hình tròn này khi các bạn thay đổi theo chiều ngang hay chiều dọc thì chúng ta có thể tùy chỉnh được là cái khung hình chúng ta là theo chiều nào, hình ellipse hay là một hình bất kỳ. Đối với hình tròn thì chúng ta cũng có thể tùy chỉnh được là cái góc hiển thị của hình. Chẳng hạn như ở đây thì các bạn có thể con dõi trên màn hình, chúng ta đang hiển thị ở cái góc cùng là từ 0 cho đến 178. Ở đây chúng ta có thể tùy chỉnh nhiều góc, chẳng hạn như là hiển thị góc 90 độ hoặc là hiển thị góc 180. Đối với một hình tròn hoàn chỉnh thì sẽ là góc cung chúng ta là góc 360. Để có thể thay đổi màu thì các bạn sẽ bấm vào các hình đối tượng chúng ta trên giao diện, sau đó chọn bảng màu ở phía dưới.
Đối với hình chữ nhật thì các bạn có thể thực hiện một tính năng nâng cao hơn, chẳng hạn như là bo góc. Các bạn bấm vào cái thanh biểu tượng này, Edit Path by Node, cho phép chúng ta bo góc hình chữ nhật. Hoặc cũng có thể là những tính năng cao cấp hơn, chẳng hạn như là chúng ta có thể chuyển đổi, convert cái đối tượng này thành các path, thành các điểm node. Thì từ đây thì chúng ta có thể dễ dàng điều chỉnh được cái kích thước cũng như các điểm của các góc. Đây, các bạn thấy đây. Khi mà chúng ta convert thì chúng ta có thể dễ dàng thay đổi được các điểm trên cái hình chữ nhật chúng ta. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có thêm một số tính năng thì có thể các bạn có thể làm quen. Chẳng hạn như chúng ta có thể xoay, lật các hình ảnh bất kỳ. Chúng ta bấm vào hình ảnh, sau đó chọn vào Object. Chúng ta có thể xoay phải 90, xoay trái 90. Hoặc Flip là chúng ta sẽ xoay lật ngược các hình ảnh lại với nhau. Một tính năng mà các bạn cũng có thể làm quen là tính năng mà cho phép chúng ta có thể cắt, rồi ghép, rồi hợp các hình ảnh, các đối tượng với nhau thành một cái đối tượng duy nhất. Thì giả sử ở đây thì mình sẽ có thực hiện tính năng là ghép hai cái hình ảnh chữ nhật này thành một cái đối tượng. Thì các bạn chọn kéo thả chuột trái, chọn hai đối tượng này. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào Path, chọn Union. Vậy lúc này từ hai cái hình ban đầu chúng ta đã hợp lại thành một cái hình duy nhất này. Bên cạnh tính năng Union là gộp hai cái hình ảnh, hai đối tượng thành một cái hình ảnh đối tượng duy nhất, thì chúng ta còn có rất nhiều hình khác nhau, chẳng hạn như là Different là ghép, lựa chọn, hoặc là Intersection, tức là chỉ lựa chọn những cái hình nào có điểm chung. Cái này thì trong quá trình thiết kế thì tùy theo từng cái mục đích chúng ta mà chúng ta sẽ sử dụng. Các bạn có thể tìm hiểu thêm. Rồi, một tính năng cũng rất là đáng chú ý và cũng rất là hay được thường xuyên sử dụng trong việc thiết kế giao diện Ekada chúng ta, đó là tính năng liên quan tới đồ graphic. Để có thể thực hiện được tính năng đồ graphic này thì các bạn chọn vào cái tool có tên là Create and Edit Gradient. Mình xin lỗi, đó tính năng là đồ gradient. Thì chúng ta sẽ chọn hình ảnh này. Đối với tính năng đổ gradient thì cho phép chúng ta có hai lựa chọn kiểu đổ gradient. Đầu tiên là đổ gradient theo linear, tức là theo chiều vector một chiều, hoặc là radial, tức là đổ gradient theo vector hai chiều. Đầu tiên chúng ta sẽ làm quen với việc là đổ vector gradient theo vector một chiều linear. Thì chúng ta sẽ đổ theo một chiều thẳng một chiều ha. Đây, các bạn thấy xem là khi mà chúng ta kéo thả các điểm nốt thì hình ảnh chúng ta sẽ được đổ theo các màu khác nhau. Mỗi nốt này chúng ta là đại diện như một màu. Thì khi chúng ta chọn các nốt này thì nó sẽ tạo ra cái độ pha màu giữa các nốt với nhau, tạo ra hiệu ứng gradient. Các bạn cũng có thể tăng thêm các nốt ở nằm chính giữa. Chẳng hạn đây là mình mục đích của mình muốn tạo ra một cái gradient mà ở giữa đây chúng ta sẽ có màu trắng, hiệu ứng bóng. Còn ở hai bên điểm đầu và điểm cuối thì chúng ta sẽ cho màu tối. Thì lúc này chúng ta sẽ lựa chọn điểm đầu là có màu tối, điểm cuối có màu tối luôn, và ở điểm ở giữa chúng ta sẽ cho nó một màu sáng, cụ thể đây là màu trắng. Thì các bạn có thể thấy là thông qua việc lựa chọn 3 điểm nốt theo linear gradient, chúng ta đã tạo ra hiệu ứng đổ bóng gradient cho đối tượng của chúng ta. Đó là về tính năng đổ gradient theo vector một chiều linear. Thì chúng ta cũng có thể đổ bóng gradient theo chiều vector hai chiều. Chúng ta sẽ chọn cái phần thứ hai là Create Radial. Đây sẽ là đổ gradient theo hình ellipse hoặc hình tròn. Thường hay áp dụng đối với các đối tượng có dạng ellipse hoặc hình tròn. Đây,
Tương tự như linear, các bạn bấm vào một vị trí bất kỳ trên hình ảnh, sau đó chúng ta kéo thả. Các bạn có thể thấy là so với linear thì ở radio này chúng ta có thể thêm vector chiều thứ hai. Chúng ta có thể xoay và tạo ra cái hướng đổ bóng. Tương tự như linear thì chúng ta có thể tạo ra cái hướng đa dạng, chọn màu cho các đối tượng, cho các nốt của chúng ta. Chẳng hạn ở đây chúng ta có 3 nốt, thì ở nốt trung tâm để tạo ra hiệu ứng bóng sáng mình chọn màu trắng. Ở các nốt màu xa hơn, chọn ra hiệu ứng tối thì mình sẽ chọn màu tối hơn. Này, các bạn thấy là thông qua việc điều chỉnh vị trí của điểm nốt trung tâm và chiều dài của cái vector, chúng ta đã tạo ra cái hiệu ứng ren đổ bóng cho các đối tượng, bao gồm linear đổ bóng theo vector một chiều và real đổ radian theo vector hai chiều. Một tính năng nữa cũng được sử dụng rất nhiều trong việc thiết kế giao diện đồ họa Ekada là tính năng gom gộp các hình ảnh tạo thành một group. Để thực hiện có thể thao tác này thì các bạn kéo thả chuột các đối tượng chúng ta. Để thực hiện việc kéo thả chuột thì bên cạnh việc là dùng con trỏ chuột kéo thả, chúng ta còn có thể sử dụng kết hợp với tổ phím bằng cách là nhấn giữ phím Shift. Các bạn chọn cái phần tử hình ảnh đầu tiên, sau đó nhấn giữ phím Shift, sau đó chọn hình tiếp theo, thì chúng ta đã có thể lựa chọn được nhiều hình ảnh ở trên giao diện chúng ta. Sau đó chúng ta nhấn chuột phải và group. Lúc này thì hai hình ảnh của chúng ta đã được gom thành một cái group duy nhất, thuận lợi trong việc di chuyển cũng như là sắp xếp các đối tượng chúng ta thành các nhóm. Nếu không muốn group các đối tượng này, các bạn có thể chuột phải sau đó chọn ungroup lại, thì lúc này đối tượng chúng ta đã quay về trạng thái ban đầu. Thì trong nội dung video này thì khi các bạn sử dụng một số cái kỹ năng thiết kế cơ bản như vậy là đã đủ để chúng ta có thể thiết kế được cái mô hình giao diện đồ họa Ekada chúng ta. Đó là vẽ các hình ảnh đồ họa cơ bản như là hình chữ nhật, hình tròn, cách thay đổi màu sắc, rồi cách gộp các phần tử thành một đối tượng duy nhất, rồi cách đổ gradient, cách group các hình ảnh, các object thành một cái nhóm, rồi cách tách nhóm. Thì trên đây là phần hướng dẫn cơ bản của mình về việc thiết kế các đối tượng hình ảnh trên phần mềm Inkscape. Thì sau khi xong bước này, làm quen với các bước trình tự cơ bản như trên, thì chúng ta sẽ đi sâu vào việc phân tích mô hình hệ thống của chúng ta, và sau đó sẽ đi vào việc thiết kế các giao diện hình ảnh cần thiết cho đồ họa Ekada chúng ta. Để thuận tiện cho việc quan sát tổng thể về mô hình hệ thống thì chúng ta sẽ thực hiện thao tác một bước là nhúng các hình ảnh background layout này của chúng ta vào trong giao diện thiết kế của Inkscape. Để làm được việc này thì chúng ta chỉ cần thao tác một cách đơn giản là chúng ta kéo thả ảnh trực tiếp vào trong giao diện thiết kế. Các bạn có thể thấy là hình ảnh background mẫu chúng ta đã được nhúng vào trong giao diện thiết kế. Với đối tượng ảnh này thì chúng ta cũng có thể dễ dàng di chuyển vị trí của nó. Tiếp theo thì với bước bóc tách các đối tượng hình ảnh, thì để có thể thiết kế ra một cái tổng thể hình ảnh hoàn chỉnh như vậy thì việc đầu tiên các bạn cần phải thiết kế ra các phần tử nhỏ chi tiết trước. Cụ thể ở đây thì mình sẽ lựa chọn là chúng ta sẽ thiết kế ra hình ảnh của motor. Tiếp theo thì chúng ta sẽ lần lượt thiết kế, chẳng hạn như là thiết kế của mô hình ảnh của chiếc van, rồi của lò hơi, rồi các ống. Sau đó chúng ta sẽ ghép nối các phần tử lại với nhau để tạo ra thành một cái mô hình tổng thể. Về mô hình của motor thì chúng ở trong hình ảnh mô hình chúng ta có 3 motor. Trong đó có 2 motor nằm ngang với một motor theo chiều thẳng đứng. Ở đây thì chúng ta chỉ cần thiết kế một cái hình ảnh motor theo chiều ngang duy nhất. Để có thể tạo ra hình ảnh motor theo chiều thẳng đứng thì chúng ta chỉ cần xoay cái đối tượng này một góc 90 độ theo chiều ngược kim đồng hồ. Rồi, bây giờ mình sẽ thiết kế hình ảnh của motor theo chiều ngang trước nhé. Việc chia ra các lưới ở trên background layout chúng ta sẽ thuận tiện cho chúng ta trong việc căn chỉnh kích thước của các phần tử dễ dàng hơn.
Ở đây thì hình ảnh chúng ta sẽ chọn một cái background layout với màu mặc định là màu xám. Đây sẽ tương ứng với trạng thái tỉnh, trạng thái không hoạt động của hệ thống. Chúng ta sẽ chọn màu xám là 50%, tương ứng với màu mặc định của các mô hình đối tượng của chúng ta. Motor chúng ta sẽ gồm có hai thành phần chính. Đầu tiên là phần ống dẫn. Mình sẽ phần ống dẫn trước. Rồi, chúng ta sẽ có thể đổ radian cho các đối tượng này. Ở đây thì đối với các đường ống dẫn thì chúng ta sẽ chọn linear radian. Để tạo ra hiệu ứng radian bóng ở giữa thì chúng ta sẽ thêm một điểm nốt ở chính giữa cái đường vector linear này và chọn cái màu sắc của màu này là màu trắng. Tương tự đối với các màu ở vị trí biên thì để tạo ra hiệu ứng radian đổ bóng thì chúng ta sẽ chọn màu mặc định của nó là màu xám. Rồi. Lúc này các bạn có thể thấy ở bên phải màn hình của mình đây là sẽ có một cái tab tên là Fill Stroke. Đây là một cái tab cho phép chúng ta tùy chỉnh màu sắc của các màu đổ radian. Nếu giả sử trên chế độ mặc định của bạn chưa có thì các bạn có thể nhấn quan sát ở góc trái màn hình phía dưới. Thì chúng ta nhấn đúp chuột vào cái phần Fill Stroke này thì chúng ta sẽ có mở được cái tab như vậy. Hoặc không thì chúng ta có thể mở nhanh bằng tổ phím là Shift Ctrl S. Trong mục Fill ở tab thứ hai Linear Radian thì các bạn sẽ thấy ngay là có một cái đối tượng radian chúng ta vừa được tạo ra. Đây chính là cái radian của cái motor. Chúng ta có thể tùy chỉnh đặt để cho chúng ta dễ dàng biết sau này. Đây chính là màu đổ radian của motor. Sau khi đã tạo ra một cái đối tượng mẫu radian cho motor thì đối với các đối tượng hình ảnh khác thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra một cái mẫu, một cái radian tương tự bằng cách kế thừa lại. Các bạn không cần phải vẽ thêm. Các bạn thấy là thao tác chúng ta rất là nhanh phải không ạ? Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ vẽ tiếp cái hình ảnh cho phần động lực của motor. Đây là phần khớp nối. Đối với phần khớp nối này các bạn có thấy là chúng ta cần phải tạo ra một cái hình có cảm giác giống như là một hình thang cân. Để tạo ra cái hiệu ứng này thì sẽ có một tính năng. Các bạn sẽ dùng tính năng mà mình có hướng dẫn ở đầu video chúng ta. Chúng ta sẽ chuyển đổi cái đối tượng này thành các nốt. Đây, Convert Object to Path tại các điểm. Sau đó chúng ta có thể dễ dàng kéo các điểm nốt này. Rất nhanh chóng không ạ? Tương tự chúng ta cũng có thể đổ màu radian cho các đối tượng này. Mình sẽ kế thừa lại từ cái radian motor. Việc cho tất cả các đối tượng trong cái phần tử hình ảnh motor này chung một cái radian, mục đích để sau này khi mà chúng ta muốn thay đổi các màu sắc, chẳng hạn như là hiện tại chế độ mặc định đang là màu xám, sau này các bạn muốn chuyển sang một màu khác như là màu xanh dương, màu đỏ hay là màu bất kỳ nào đó, thì chúng ta không nhất thiết phải thay đổi màu của từng phần tử, mà chúng ta chỉ cần vào trong đối tượng radian này thay đổi màu sắc, thì lúc này đồng loạt tất cả màu sắc của cái đối tượng này sẽ thay đổi theo. Tiếp theo đối với từ này, đối với hình ảnh này thì chúng ta có thể tạo ra một cái hiệu ứng radian vector hai chiều như vậy.
và chúng ta cũng có thể chọn nó là kế thừa từ Gradient Motor. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ vẽ cái phần thân cho motor. Tạo một cái góc to tròn ở phía cuối nhé các bạn. Để tạo hướng bo tròn thì chúng ta chỉ cần bo góc này. Rồi, sau đó di chuyển phần tử này cho nó nằm dưới cái phần tử thân chính của motor. Để cho cái phần tử này đè lên phần tử khác nhau thì chúng ta sẽ chọn ở phần này selection để cho nó nằm đè lên nhau hoặc là ẩn phía sau. Rồi, chúng ta cũng có thể đổ gradient cho tất cả các phần tử này. Các bạn thấy là cái phần tử linear radial gradient này, vector gradient theo hai chiều, vector hai chiều này cũng có thể kế thừa từ đối tượng Gradient Motor. Chúng ta sẽ đi sâu vào phần cái vẽ giao diện chi tiết cho các hình ảnh ở giữa ha. Rồi, hình ảnh cái đối tượng ở giữa này chúng ta cũng kế thừa từ đối tượng là Gradient Motor. Sau đó chúng ta sẽ copy ra. Để chọn nhiều phần tử, chúng ta nhấn giữ phím Shift. Rồi, vậy là coi như chúng ta đã vẽ xong cái đối tượng motor cho cái mô hình của chúng ta rồi đấy. Đây. Ở đây thì chúng ta có thể thêm một cái cho chi tiết hơn, chúng ta có thể thêm một cái phần tử, một cái nhãn label ở giữa ha. Chúng ta sẽ vẽ một cái hình chữ nhật và cho nó một cái giao diện nền màu trắng. Rồi, vậy là coi như chúng ta đã vẽ xong cái hình ảnh motor chúng ta. Để có thể ở đây thì hình ảnh motor chúng ta được cấu tạo bởi nhiều cái phần tử nhỏ, nhiều cái hình ảnh chi tiết ghép lại. Thì để gộp chung trong một đối tượng thì chúng ta sẽ select toàn bộ cái đối tượng cấu thành motor này. Sau đó chúng ta cho nó trong một cái group. Này các bạn có thể dễ dàng copy ra các hình ảnh để có thể tạo ra cái hình ảnh motor theo chiều thẳng đứng. Thì
Các bạn chỉ cần chọn vào là Object và xoay một góc là 90 độ theo chiều ngược kim đồng hồ. Vậy chúng ta đã có hình ảnh cái motor của chúng ta theo chiều thẳng đứng. Đấy, vậy chúng ta đã xong hình motor. Tiếp theo đây thì chúng ta sẽ vẽ đến phần tử tiếp theo là chúng ta sẽ vẽ là các ống van. Chúng ta cùng chọn cái màu mặc định cho chúng ta là màu xám. Để chọn ra một cái nét bệ cong, chúng ta convert cái object chúng ta qua path. Tiếp tục vẽ theo chiều đối xứng. Convert to path. Rồi, chúng ta đã hoàn thiện cái phần thân giữa của cái van ha. Đây chúng ta có thể cho nó dày lên tí. Tiếp tục vẽ phần tay cầm van. Rồi, để tạo ra cái hình ảnh của cái tay cầm theo chiều cong như vậy thì chúng ta sẽ vẽ một cái đối tượng hình chữ nhật trước. Sau đó chúng ta sẽ convert các đối tượng này thành các điểm nốt. Ngoài trên đối tượng này chúng ta có thể thêm bớt các nốt điểm vị trí và tùy chỉnh vị trí điểm của nó luôn.
vậy là chúng ta cũng đã về cơ bản thiết kế xong cái hình tổng thể và hình khối. Tiếp theo đây thì để cho thêm chi tiết thì chúng ta thêm cái chân thực hơn, chúng ta sẽ đổ radian. Chúng ta chọn một đối tượng bất kỳ ở trên van chúng ta. Sau đó ở đây thì chúng ta sẽ chọn nét nốt ở giữa, chọn màu trắng sáng, các nốt ở các bên chúng ta chọn màu xám hơn, màu tối hơn là 50% xám, 50% gray. Ở đây thì chúng ta sẽ đặt tên cho cái đối tượng radian này chúng ta là van. Chúng ta có thể tùy chỉnh tại các vị trí đây. Như cho chính xác ở giữa thì là vị trí 0.5. Tất cả các đối tượng còn lại thì chúng ta sẽ kế thừa từ đối tượng là van. Lúc này cũng tương tự như motor, để muốn thay đổi của màu sắc của toàn bộ hình ảnh van, cái đối tượng van này, thì chúng ta chỉ cần vào trong mục của Linear này, thay đổi màu sắc của cái đối tượng radian tên là van thôi, thì toàn bộ cái mô hình hình ảnh của cái chiếc van này sẽ được thay đổi theo. Chúng ta không nhất thiết là phải thay đổi từng phần tử. Vậy là chúng ta cũng đã thiết kế xong hình ảnh của chiếc van chúng ta. Để cho thuận tiện về cái chuyện nhóm group đối tượng thì chúng ta cũng có thể group toàn bộ cái đối tượng hình ảnh chi tiết cấu thành nên cái hình ảnh của chiếc van. Lúc này chúng ta có thể dễ dàng di chuyển cái đối tượng van chúng ta rất dễ dàng, phải không ạ? Rồi, tiếp theo thì sau khi thiết kế van xong thì chúng ta sẽ đến phần tiếp theo là thiết kế ra các ống nước ha. Để thiết kế ống nước ở đây thì cái phần ống thẳng này thì khá là đơn giản rồi. Ở đây chúng ta có hai cái cũng khá hơi phức tạp xíu, là một ống cong chữ T và một ống cong L, ống co, ống bo tròn. Thì giờ chúng ta sẽ thiết kế hai cái phần tử này trước nhé. Đầu tiên là phần ống co hình chữ T. Chúng ta copy cái đường ống chính này, cho chúng ta xoay nó một góc 90. Rồi, như vậy ạ. Ta co nó lại nhé. Ở đây chúng ta có thể thấy là nó sẽ tạo ra một cái hình ảnh là ghép nối. Thì để tạo ra hình ảnh ghép nối như thế á, thì tạo ra hình ảnh ghép nối như vậy thì các bạn chỉ cần chuyển đổi cái đối tượng của chúng ta, hình ảnh hình chữ nhật này, thành cái kiểu sparse convert to path. Sau đó chúng ta thêm chính giữa đây một điểm nốt, và sau đó kéo thả các vị trí còn lại 2 điểm xung quanh.
chúng ta đã tạo ra cái hiệu ứng ghép nối các phần tử chúng ta. Rất dễ dàng đúng không ạ? Rồi, sau khi tạo xong cái layout chính, chúng ta sẽ đổ gradient. Đây, chúng ta sẽ chọn màu sắc màu nền của tất cả đối tượng chúng ta là màu xám 50 nhé các bạn. Chúng ta thống nhất vậy luôn. Đó, tiếp theo là đổ gradient. Ở đây chúng ta sẽ chọn là linear gradient. Đây là cái đối tượng gradient này, chúng ta là ống cong chữ hình chữ, ống nối hình chữ T. Rồi, để tạo ra hình gradient đổ bóng. Ở giữa, điểm nốt ở giữa chúng ta chọn màu trắng. Điểm đầu, điểm cuối thì chúng ta sẽ chọn màu xám 50%. Đây, đối tượng gradient chúng ta đây. Chúng ta có thể tùy chỉnh đối tượng này. Vị trí offset là 9/50. Rồi. Sau khi xong chúng ta sẽ tạo cho các lựa chọn luôn, kế thừa lại gradient đó cho các đối tượng còn lại. Chúng ta tiếp tục kế thừa lại cái đối tượng gradient T, ống cong chữ T mà chúng ta đã tạo ra từ trước. Tiếp tục cho phần tử còn lại. Vậy là chúng ta đã thiết kế xong cho cái đối tượng giao diện đồ họa ống cong chữ T của chúng ta. Chúng ta tiếp tục gộp nó lại thành group để dễ dàng nhóm di chuyển. Tiếp theo thì chúng ta sẽ thiết kế ống cong bao tròn, đoạn nối cong của cái ống dẫn. Màu mặc định là xám 50. Rồi, để tạo ra hiệu ứng hình cong như thế thì chúng ta sẽ vẽ ra một cái hình tròn. Để có vẽ hình tròn thì chúng ta chọn cái đối tượng là Cycle hoặc là Ellipse này. Để vẽ hình tròn thì các bạn nhấn giữ phím Ctrl, giữ nguyên bán kính.
Ở đây thì để vẽ ra một cái góc bo tròn như thế thì chúng ta sẽ vẽ ra một cái hình góc bo là một cái góc chẵn cung, một cái cung tròn thôi, 90 độ. Để tạo ra góc 90 chúng ta sẽ cho từ là 180, góc 180 đến 270. Tiếp tục chúng ta sẽ copy cái hình này ra, chúng ta sẽ thu nhỏ nó lại để tạo ra một cái góc ở đây. Rồi đối với hai cái hình ảnh này thì chúng ta muốn cắt đi cái phần tử này đi, cắt phần tử chúng ta nhỏ chúng ta vừa tạo ra thì chúng ta chọn cả hai hình ảnh này, object, path, different, cắt đi. Vậy là chúng ta đã tạo ra cái hình ảnh của ống co rất nhanh chóng và dễ dàng phải không bạn? Rồi, tiếp theo chúng ta cũng thể tạo ra hiệu ứng độ gradient cho cái đối tượng của chúng ta. Chúng ta tạo thêm một nốt ở giữa để tạo ra hiệu ứng độ bóng. Đối tượng nốt giữa này có màu trắng, nốt điểm đầu điểm cuối thì chúng ta sẽ chọn màu xám là 50. Chúng ta sẽ đặt tên cho cái đối tượng chúng ta vừa tạo ra này là Epo, một cái đoạn ống cong. Tương tự cho các phần tử còn lại. Chúng ta cũng chọn là Epo. Rồi đến đoạn ống cong này thì chúng ta sẽ tạo ra hiệu ứng độ gradient vector hai chiều radial. Chúng ta cũng kế thừa lại từ cái đối tượng Epo. Rồi, vậy là chúng ta đã tạo ra cái hiệu ứng độ bóng cho đoạn ống cong của chúng ta rồi ạ. Để dễ dàng cho việc gộp nhóm di chuyển thì chúng ta sẽ rút nó lại. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra cái đoạn ống cộng thẳng là gồm có ngang và dọc. Đoạn ống ngang và dọc thì khá đơn giản đúng không bạn? Chúng ta chỉ cần tạo ra cái hình chữ nhật và sau đó tạo ra hiệu ứng độ bóng là được. Đây, chỉ cần cái đơn giản vậy ạ.
Thì cái phần này chi tiết đơn giản thì chúng ta cũng không nhất thiết phải tạo ra. Thì lát nữa mà lúc mà đi vào thiết kế tổng thể hệ thống thì chúng ta sẽ vẽ sau. Trước mắt thì chúng ta chỉ cứ vẽ các chi tiết các phần tử phức tạp trước. Rồi tiếp theo đây thì sau khi vẽ xong motor, vẽ van và các đoạn đồng co, chúng ta sẽ đến tiếp theo là vẽ cái lò hơi của chúng ta, vẽ cái nồi hơi boiler. Nồi hơi. Nồi hơi thì gồm các cái viền xung quanh, có hai cái đầu gắn với ống lò, đầu đốt. Rồi, vậy là chúng ta đã thiết kế ra cái layout chính cho cái hệ thống lò hơi chúng ta. Việc còn lại chúng ta chỉ cần đổ màu gradient. Đây chúng ta sẽ đổ màu gradient trong cái hệ thống nồi boiler chúng ta. Chúng ta sẽ chọn cái điểm dựa này chúng ta là màu trắng sáng. Điểm đầu điểm cuối chúng ta sẽ màu xám 50. Chúng ta đặt tên cho cái đối tượng boiler chúng ta. Là boiler. Hãy kiểm tra nó. Chỉnh điểm dựa này là về chế độ là 0.5 căn chỉnh dựa. Rồi, tương tự cho các phần tử còn lại.
Chúng ta sẽ tạm thời lưu project chúng ta lại nhé. Rồi, sau khi vẽ xong nồi sống nồi hơi thì chúng ta còn một chi tiết cuối cùng nữa là cái đầu đốt của chúng ta. Phân tử đầu đốt của chúng ta phức tạp hơn so với các phân tử khác. Chúng ta sẽ vẽ từ từ nhé. Rồi, thì cho thuận tiện chúng ta sẽ gom cái đối tượng này chúng ta thành một group. Rồi, thì chúng ta sẽ vẽ cái đầu đốt. Chúng ta sẽ ướm thử vào cái cửa lò hơi luôn. Để tạo ra một cái góc cong hình như vậy thì chúng ta gộp hai phần tử lại với nhau, một cái hình chữ nhật và một cái hình tròn, tạo ra cái hiệu ứng ống cong như vậy. Nhấn Ctrl kéo thả để tạo ra hình tròn. Ở đây chúng ta sẽ thay đổi là từ góc 0 cho tới 360. Và nhấn Ctrl để co giãn. Hình hơi to thì chúng ta có thể thu nhỏ lại cái đối tượng này. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ gộp hai cái phần tử này lại với nhau. Nhấn Shift, Pass Union. Vậy là chúng ta đã tạo ra một cái đối tượng gộp. Sau đó chúng ta sẽ tạo ra cái đối tượng chân lò. Vẽ một hình tròn. Ở đây chúng ta chọn là bán nguyệt thôi ha. Thì nó sẽ từ 90 như vậy sẽ là 180 chỉnh 0. Rồi sau đó chúng ta sẽ vẽ chân. Để vẽ chân thì chúng ta sẽ vẽ cái hình chữ nhật. Chúng ta đã vẽ hình chữ nhật. Sau đó convert nó thành cái path để tạo ra cái đường cong. Cuối cùng là vẽ chân đế. Rồi, vậy là chúng ta đã vẽ xong cái rau diện chính cái layout của cái đầu đốt. Tiếp theo chúng ta là chỉ cần độ gradient.
đối tượng mẫu vẽ đây thì chúng ta sẽ đặt tên là đầu đốt Werner. Kế thừa tương tự cho đối tượng. Đối với hình tròn thì chúng ta có thể chọn là cái chế độ là vector radian hai chiều, radial. Rồi sau đó chọn cái chữ Werner. Rồi, vậy là chúng ta đã tạo ra một cái tạo xong cái hình ảnh giao diện cho cái đầu đốt chúng ta. Vì còn lại bây giờ chúng ta chỉ cần gộp nhóm này thành một đối tượng. Rồi, lúc này các bạn sẽ thấy là ở cái trang bên phải Property Field Stroke này chúng ta đã tạo lần lượt ra các đối tượng radian của chúng ta. Một cái đối tượng radian này sẽ tương ứng cho một cái phần tử mà chúng ta đang vẽ trên hình đây. Rồi, xong xuôi thì chúng ta có thể gộp cái này lại thành một nhóm để thuận tiện trong việc design thiết kế.
Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái bước là thiết kế gradient giao diện, thiết kế giao diện cho các phần tử này của chúng ta. Vì bây giờ chúng ta là chỉ cần thiết kế ra một cái layout tổng thể như vậy. Vậy, đầu tiên thì mình sẽ di chuyển các phần tử của chúng ta qua một cái giao diện bên phải nhé. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ dựa theo cái hình ảnh mẫu này, chúng ta thiết kế từng phần tử một. Đầu tiên chúng ta sắp xếp các hình ảnh này. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái lò hơi, đi kèm với nó sẽ có cái đầu nốt. Thì có thể co giãn các đối tượng nhưng mà giữ nguyên thước tỷ lệ thì các bạn nhấn giữ phím Ctrl, sau đó kéo hạ. Rồi, copy cái đối tượng này. Giao diện của chúng ta khá lớn đấy bạn. Vậy thì chúng ta cần phải co nhỏ co nhỏ lại nữa. Rồi, chúng ta sẽ copy ra. Rồi, tiếp theo thì chúng ta sẽ bố trí vào các hình ảnh motor và các ống dẫn. Chúng ta sẽ bố trí motor vào. Có 2 motor dẫn. Hình ảnh trên thiết kế giao diện chúng ta là dưới dạng hình ảnh vector hết, nên thành ra khi các bạn thiết kế tổng thể, các bạn co kéo giãn thì nó vẫn giữ nguyên cái tỷ lệ, cái độ phân giải chứ không bị vỡ nét gì hết. Rồi, giờ chúng ta sẽ thiết kế ra các đường ống. Đường ống dẫn motor sẽ đi qua một cái van. Đường ống hơi to, chúng ta có thể co nhỏ nó lại.
Rồi xong rồi chúng ta sẽ kéo thẳng cái van vào. Về tổng thể đây thì cái đường ống của chúng ta là cần phải nối đi qua cái motor. Chúng ta kéo dài ra. Đối với trường hợp mà các đường line nó quá lớn thì các bạn có thể tùy chỉnh đường line trong đây. Chúng ta có thể tùy chỉnh đường line cho nó nhỏ lại như 0.3 thôi, 0.2 thôi. Cho cái motor này nó ẩn lên. Đường ống này sẽ được nối với cái van. Rồi van này sẽ được nối lên một cái ống chữ T nối đầu vào. Thì đây là một đoạn ống đối với đoạn ống chữ T. Rồi đường ống chữ T này thì sẽ nối với một cái đường ống thẳng ngang, nối hai cái hệ thống này với nhau. Chúng ta sử dụng hình ảnh này, copy ra, sau đó xoay nó tạo thành hình ống ngang. Cho nó ẩn ở phía sau. Rồi được rồi đấy ạ. Chúng ta có thể tùy chỉnh cái đường line này cho nó gọn nhỏ lại. Rồi, chúng ta sẽ gắn thêm cái đối tượng motor của chúng ta vào. Motor đấy. Bây giờ chúng ta cần vẽ một cái motor xoay. Vậy chúng ta copy thằng này ra luôn ha. Chúng ta xoay nó một góc 90 theo chiều kim đồng hồ xoay quay trái. Chúng ta gắn vào. Được rồi đấy ạ. Vâng. Sau đó ở điểm bên này thì chúng ta sẽ có một cái đường ống co kết nối vào nhánh ống tương tự. Rồi, ở đây chúng ta sẽ copy các phần tử này, nhấn Shift. Chúng ta nhấn copy, di chuyển qua đây. Gắn vào điểm lò hơi của chúng ta. Sau đó kết nối hai hệ thống ống này bằng một cái đoạn ống cong. Chúng ta copy ra. Nhấn giữ Ctrl để co lại mà không, để thu nhỏ kích thước mà không thay đổi tỷ lệ. Co tiếp. Rồi, vậy là chúng ta đã hoàn thành cái đường ống dẫn khí lạnh đi vào. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm tiếp là cái phần ống dẫn đi ra.
ống dẫn đi ra ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái van đi ra nối lên một ống chữ T và ống cong. Chúng ta sẽ copy cái đối tượng này luôn nha các bạn. Nhấn Shift. Chúng ta nối dài của đoạn ống này, kéo dài. Tương tự copy cho lò hơi còn lại. Chúng ta cho cao hơn motor một xí nhé. Rồi, chúng ta sẽ sử dụng hai cái đoạn cống cong, co, tròn và chữ T. Chúng ta ghép nối các đường này lại với nhau. Rồi, vậy là chúng ta đã gom được tất cả các ống này thành một cái đối tượng rồi nhé các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ chia cái nhánh ống này thành 6 nhóm. Nhóm đầu tiên là cái nhóm ống gồm các phần tử. Nhóm đầu tiên là các phần tử nối đi vào, đường ống đi vào trước khi vào các van. Gồm 3 ống như vậy là một nhóm. Chúng ta gọi đây là nhóm thứ nhất. Nhóm thứ hai là cái ống đi vào, boiler thứ nhất, boiler thứ hai. Tương tự, đầu ra chúng ta cũng chia làm 3 nhóm. Nhóm thứ nhất là sau cái đầu van, rồi nhóm ống thứ hai là đi ra từ cái boiler thứ hai, và đi ra từ cái boiler thứ nhất. Thay vì trên phần mềm Ekada chúng ta phải thiết kế chi tiết cho từng cái phần tử gắn tắt cho từng cái đường ống thẳng này, thì giờ chúng ta sẽ gom tất cả cái ống này thành một cái cụm, một nhóm để cho chúng ta dễ phân biệt. Rồi, mình sẽ làm cái đường ống thứ nhất nhé. Đường ống thứ nhất này là chúng ta cùng độ radian cho nó luôn.
dựa thì chúng ta chọn màu trắng. Ở các điểm biên chúng ta sẽ chọn màu xám 50%. Rồi, mình đặt tên cho cái radian object này là Piper 1 nhé. Piper 1 chúng ta còn có 2 ông này nữa. Rồi, cái nhóm Piper 1 này chúng ta còn có luôn cả hai cái thằng ống co này. Chúng ta sẽ ungroup, sau đó chuyển từ cái boiler này thành cái đối tượng Piper 1 hết. Đấy, tương tự cho phần ống cọc. Chúng ta gom nhóm thành một nhóm như thế này để lát nữa chúng ta đổi màu một lần thì nó sẽ đồng loạt đổi màu theo luôn, thuận tiện cho chúng ta. Piper 1. Đây thì chúng ta sẽ có ống này là Piper 2. Đây là Piper 3. Rồi, tương tự như thế chúng ta sẽ làm tiếp cho cái phần nhánh ống đầu ra, đầu ống hơi nóng đầu ra. Chúng ta có Piper 1, chúng ta sẽ chú thích ngay trên hình này cho dễ quan sát nhé. Chúng ta sẽ có Piper 1 là nhóm ống trên này, Piper 2, 3, Piper 1. Chúng ta có nhóm ống 2, nhóm ống số 3. Tương tự ở đây sẽ nhóm ống số 4. Nhóm số 5. Ở đây là nhóm ống số 6. Chúng ta phân chia cái nhóm ống này bằng một cái ranh giới chính là cái van. Trước và sau van là một nhóm ống khác nhau. Rồi, đây là nhóm ống số 3. Chúng ta tiếp tục đổ radian cho nó. Đây là Piper 4. Tương tự, đây cũng là Piper 4. Rồi, chúng ta chỉ cần kế thừa lại. Rồi, chúng ta sẽ ungroup cái thằng này. Đó, chuyển nó thành Piper 4 luôn. Dễ dàng
thay đổi màu sắc theo nhóm. Tương tự cho đoạn ống cong. Bước 4. Đây sẽ là Piper 5, nhỏ mỏng số 5. Và đối tượng cuối cùng là nhóm mong số 6. Rồi, vậy là chúng ta đã hoàn thành xong việc thiết kế ra một cái layout tổng thể cho cái hệ thống boiler của chúng ta. Ở đây có một cái lỗi đây là điểm này chúng ta thiết kế chưa được thẳng đây, căn chưa được đều. Xác định tọa độ cho nó cân. Chúng ta sẽ kiểm tra lại cho các vị trí của các điểm ảnh của chúng ta là cân xứng hết nhé. Có vị trí này là chưa được cân này.
Rồi, chúng ta sẽ kiểm tra lại tổng thể nhé. Hiện tại thì các hình ảnh chúng ta đây là một cái layout background chúng ta đã hoàn chỉnh rồi. Thì cái hình ảnh mà chúng ta thiết kế với nền xám này chính là cái layout background cho cái phần thiết kế đồ họa chúng ta. Thì đây chính là cái hình nền. Lát nữa thì khi mà chúng ta gắn cắt thay đổi cái thông số trạng thái của các tắc thì cái hình ảnh trên này nó thay đổi, thì lát nữa chúng ta sẽ độ màu cho các đối tượng này. Rồi, để xong thì sau khi thiết kế xong cái phần giao diện này thì chúng ta đến bước tiếp theo là xuất file ảnh. Ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái folder, đặt tên cho hệ thống chúng ta là Boiler System. Rồi, chúng ta sẽ xuất cái file ảnh ra. Ở đây mình sẽ xuất ra cái file ảnh này chẳng hạn. Chúng ta sẽ chọn cái tab để có thể export ra hình ảnh này. Thì đối với đối tượng tổng thể này á, thì chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta chọn là phần nơi lưu trữ, thì đặt tên cái này là background. Định dạng ảnh là PNG. Sau khi lưu xong thì chúng ta nhấn export, xuất ra file ảnh. Kiểm tra lại nhé. Rồi, thì đây chính là cái giao diện background mà chúng ta sẽ xuất ra, và đây chính là cái giao diện nền cho cái phần mềm Ekada chúng ta sẽ thiết kế lúc sau đây. Rồi, sau khi thiết kế xuất ra cái file ảnh nền background chung cho toàn bộ hệ thống thì sau đây thì chúng ta sẽ xuất ra file ảnh cho từng cái đối tượng của chúng ta. Đầu tiên thì chúng ta sẽ xuất ra cái file ảnh cho motor. Motor chúng ta có hai nhóm là cái motor thẳng và motor đứng ha. Ở đây thì mình sẽ tạo ra thêm một cái thư mục đặt tên là motor. Nó có hai trạng thái. Trạng thái tĩnh và trạng thái hoạt động. Rồi chia ra hai nhóm là một cái motor đứng hướng thẳng lên trên stop và motor nằm ngang hướng sang phải. Đầu tiên mình sẽ xuất ra cái file ảnh cho motor này nhé. Ở đây thì mình sẽ đặt tên cho nó ở trong thư mục motor, đặt tên là motor stop hướng lên trên và đang ở trạng thái là stop. Ta xuất ra ảnh, kiểm tra lần nữa nhé. Đây là cái file ảnh motor chúng ta. Tiếp tục chúng ta sẽ xuất ra cái hình ảnh motor thứ hai. Dùng một folder motor luôn. Lúc này của chúng ta là không phải motor stop nằm phía trên nữa mà motor right hướng sang phải. Xoay. Chúng ta lưu cái trạng thái tĩnh trước ha. Rồi, tiếp theo là cái van. Đối với mục van này thì chúng ta sẽ tạo ra một cái thư mục tên là van. Chúng ta sẽ xuất ra file ảnh vào cái thư mục này. Van stop. Rồi, chúng ta sẽ có một cái boiler. Tiếp tục tạo ra thư mục tiếp. Chúng sẽ tạo ra hết các đối tượng luôn ha. Chúng ta có một cái lò hơi boiler này. Chúng ta sẽ có cái đầu đốt là burner.
Rồi chúng ta sẽ có cái hệ thống ống Viper. Cái đối tượng mà chúng ta sẽ có thể gặp ở đây. Chúng ta sẽ xuất ra cho boiler. Đây là trạng thái boiler stop của chúng ta. Đây là burner, dầu đốt. Sau đó thì chúng ta sẽ rút ra cái trạng thái của ống. Ống ở đây thì chúng ta xuất ra gồm có ống thẳng và nhóm ống. Nhóm ống ở đây thì có là Piper 1 và Piper 4. Ở đây mình sẽ ghi là trạng thái này chúng ta gọi là system Piper motor rồi này. Và rồi này. Hình như chúng ta chưa xuất ra cái file kia. Burner đây chúng ta đây. Chúng ta cần export nữa. Rồi có hình ảnh rồi. Tiếp tục là đây là boiler. Cái thao tác này chúng ta chỉ là đặt tên và chọn nơi lưu trữ thôi nhé các bạn. Sau khi chọn xong thì các bạn cần nhấn export thì nó xuất ra vậy. Đây. Chúng ta sẽ xuất ra cái đường ống. Viper stop. Rồi chúng ta sẽ xuất ra một cái nhóm ống luôn. Mình sẽ xuất ra một cái nhóm ống nhé bạn. Chúng ta sẽ rút nó lại. Rồi kéo vào đây cho dễ quan sát. Đây là nhóm ống input đi vào. Tiếp theo chúng ta sẽ có nhóm ống output. Rồi, cái ảnh này thì chúng ta sẽ xuất ra và đặt tên trong nhóm Piper đây. Đặt tên đây là Piper Input ha. Piper Output. Đây là cái đầu ra. Đây, Piper Output. Chúng ta còn có Piper Input.
export để xuất ảnh. Đây, chúng ta đã có input và output. Rồi, cái trạng thái vừa rồi chúng ta đã xuất ra các phép ảnh dưới dạng là trạng thái đứng yên stop của cái đối tượng. Bây giờ thì chúng ta sẽ điều chỉnh để thay đổi cái trạng thái hoạt động của nó nhé. Rồi, chúng ta sẽ đổi màu từng đối tượng một. Đầu tiên là motor, chúng ta sẽ đổi màu motor nhé bạn. Đổi màu motor thì chúng ta chỉ cần exit cái linear object gradient mà chúng ta đã tạo ra trong đầu. Đó, chúng ta đổi màu hai màu là điểm đầu điểm cuối. Ở đây chúng ta sẽ thay đổi màu sắc ở đây nhé bạn. Trạng thái hoạt động đây của màu thì chúng ta muốn chuyển sang màu xanh chẳng hạn đi. Chúng ta điền cái mã hexa này ra của nó. Chẳng hạn như màu xanh lá thì có màu hexa là 00800. Tương tự cho điểm cuối. Các bạn thấy không? Chúng ta chỉ cần đổi có một lần duy nhất thôi mà tất cả đối tượng motor mà có kế thừa từ cái thằng đối tượng là gradient linear motor là nó sẽ đổi màu hết. Rồi, việc bây giờ chúng ta là chỉ cần export nguyên hình ảnh này được. Chúng ta rút lại. Sau đó export nó ra. Đặt tên cho đối tượng chúng ta đây là motor top run. Chúng ta export. Tiếp tục đối tượng chúng ta đây là chúng ta sẽ lưu là motor right run. Ở đây hình như chúng ta có vẻ xuất thiếu các ba hình ảnh đây được bạn. Đây chúng ta mới có cái trạng thái xuất nè. Để mình thử kiểm tra lại xuất theo cái ảnh ngang ấy. Ở đây chúng ta mới chỉ có là các top thôi, còn các màu mà bên các motor nằm ngang thì chúng ta chưa có. Rồi, tương tự chúng ta sẽ đổi màu cho các đối tượng khác nhé. Đầu tiên ở đây chúng ta sẽ có cái van chúng ta cũng ungroup. Chúng ta chọn một thằng bất kỳ nào đó miễn sao nó có kế thừa cái thằng linear là van. Rồi sau đó chúng ta exit, chúng ta chọn độ màu cho nó. Van khi hoạt động thì nó chuyển màu xanh ha. Tương tự cho điểm màu thứ hai.
Rồi, đối với đối tượng linear thì chúng ta cũng thể xuất ra phản ảnh. Đây chính là cái trạng thái van run của chúng ta. Khi chạy thì nó sẽ có trạng thái hoạt động của nó sẽ có màu xanh. Rồi sau thì chúng ta nhấn export. Đây mình chọn nhầm đối tượng. Lúc này có vẻ như cái phần mềm chúng ta nó gặp trục trặc gì đó. Mình vừa khởi động lại thì giờ nó đã bình thường lại hết như vậy. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đổi đối tượng là đầu đốt. Burner. Đầu đốt này thì chúng ta sẽ chuyển sang màu đỏ ha. Khi mà hoạt động nó chuyển sang màu đỏ, mã hexa còn màu đỏ thì là FF00. Rồi, chúng ta sẽ xuất ra, export ra cái burner này. Đây chúng ta có burner stop thì giờ chúng ta sẽ có burner run. Đây. Tương tự chúng ta sẽ làm với cái boiler nhé các bạn. Thay đổi một đối tượng bất kỳ. Khi hoạt động thì nó có màu đỏ luôn ha. Chúng ta cũng export ra vậy. Trạng thái là trạng thái run. Chúng ta đã xuất ra phản ảnh nhé. Chúng ta đã xong motor, xong van, xong boiler, đầu đốt. Rồi, giờ chúng ta sẽ điều chỉnh khung màu cho các đường ống nhé các bạn. Đây đường ống đi vào.
đường ống đi vào chúng ta. Đường ống đi vào thì sẽ có màu xanh dương. Màu xanh dương thì chúng ta cho nó một cái mã là 000FF, màu xanh dương các bạn. Đó, chúng ta cũng tương tự, chúng ta đổi màu cho chúng ta xuất export ra trước ha. Chúng ta vừa làm chúng ta vừa kiểm tra. Piper, đây là Piper Blue. Màu xanh. Đây, Piper Blue đây. Tương tự đối với đường ống đầu ra thì nó sẽ có màu đỏ. Đó, chúng ta cũng export nó ra, đặt tên ở đây là Piper Red nhé. Rồi, tương tự đối với hai cái đường ống như vậy, hai đường ống này. Input và output. Đây chính là cái Piper 1 đấy ạ. Một đầu vào là màu xanh. Chúng ta sẽ chuyển nó, cái màu mã của nó sang màu xanh dương. Tương tự đối với đây, Piper 4 là cái output. Output thì đầu ra sẽ là màu đỏ. Rồi, giờ chúng ta sẽ export nguyên cái nhóm ảnh này nhé. Đây là Piper input run của chúng ta. Còn đây là output run. Chỗ này thì chúng ta có thể rename lại. Có thêm chữ stop cho dễ phân biệt ha. Cái Piper Red đây chúng ta đang bị lỗi, nó đang bị dính đầy ảnh. Mình sẽ xuất ra lại nhé. Piper Red đang bị Piper Red đây. Rồi mình sẽ xuất lại. Rồi, ok ha. Motor, boiler, burn, đốt, fan, background, các đường ống, motor. Ở đây thì lúc này phần mềm chúng ta hơi lỗi, giờ chúng ta sẽ xuất ra lại cái trạng thái motor nằm ngang được nhé. Motor right run.
ok rồi. Rồi chúng ta sẽ chuyển sang màu xám lại. Đây là motor right, trạng thái stop. Trong những export. Đó, thì chúng ta sẽ kiểm tra lại nữa. Motor chúng ta đã có hai trạng thái là run và stop, tương ứng với hai vị trí là thẳng đứng hướng lên trên, nằm ngang hướng sang phải. Boiler, stop, run, motor, wiper, đường ống theo nhóm và các đường ống riêng lẻ, tương ứng với hai màu là màu xanh và màu đỏ. Màu xanh là đường ống lạnh dẫn đi vào input, màu đỏ là đường ống là được đi qua lò hơi, đường ống nóng khí nóng đi ra output. Đây chúng ta có các van và đây là background. Rồi, vậy là coi như chúng ta đã hoàn thành xong cái bước là thiết kế layout, rồi thiết kế ra các phần tử ảnh chi tiết, xuất ra ảnh PNG để phục vụ cho mục đích thiết kế phần mềm ATCADA. Vậy là xong, là chúng ta đã hoàn thành xong bước thứ hai là thiết kế được giao diện hình ảnh đồ họa. Thì sau đây thì chúng ta sẽ đi vào phần là thiết kế phần mềm ATCADA, sử dụng gói tool là iGraphics Tool. Chúng ta sẽ sử dụng cái file ảnh đồ họa mà chúng ta vừa thiết kế xong để thiết kế ra phần mềm. Trước khi bắt đầu phần thiết kế giao diện ATCADA thì mình sẽ sử dụng Modbus Display để tạo ra các tín hiệu mô phỏng cho hệ thống lò hơi của chúng ta nhé. Ở đây thì mình sẽ mở sử dụng phần mềm là Modbus Display. Mình đã tạo sẵn ra hai cái phần mềm mô phỏng của chúng ta. Project Modbus Display. Chúng ta sẽ dùng Modbus là TCP nhé bạn. Đây, chúng ta sẽ có các tín hiệu như dạng là tín hiệu coi on off 01, mô tả cho trạng thái hoạt động của các chi tiết như là motor 1, motor 2, motor 3, các van, các burner, các đầu đốt, rồi các lò hơi và các đường ống chúng ta. Những cái mô hình chúng ta đang vẽ đây thì chúng ta có tổng cộng là 6 chi tiết đường ống: 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Chúng ta sẽ có tần được 3 motor, motor 1, motor 2, motor 3. Chúng ta sẽ có hai cái hệ thống lò 1, lò 2. Theo thứ tự từ phải qua trái, chúng ta sẽ có van số 1, van 2, van 3 và van 4. Ở đây thì trong cái trạng thái của lò hơi chúng ta còn thêm một cái thông số nữa là trạng thái áp suất. Rồi, ở đây thì mình sẽ mở phần mềm mô phỏng đấy nhé. Chúng ta sẽ kết nối thông qua Modbus TCP. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ mở phần mềm AT Driver Server, kết nối đến các thiết bị hệ thống. Ở đây thì mình để tiết kiệm thời gian thì mình đã tạo sẵn ra các tác file boiler của chúng ta như vậy. Chúng ta sẽ kết nối trỏ tới cái địa chỉ vùng nhớ ở trên phần mềm mô phỏng Modbus Display, kết nối đọc dữ liệu thông qua phần mềm AT Driver Server, mô tả cho trạng thái hoạt động của các thiết bị trong mô hình hệ thống lò hơi của chúng ta. Rồi, sau khi kết nối lên AT Driver Server, chúng ta sẽ sử dụng phần mềm Extruder để tạo tác file kết nối lên phần mềm ATCADA.
task của chúng ta thì mình sẽ đặt tên là boiler system nhé các bạn. Rồi, chúng ta đã tạo ra tác file. Sau đó thì chúng ta sẽ lưu lại training graphic. Rồi, sau đó chúng ta sẽ đăng ký tác file nhé. Rồi, sau khi có tác file xong xuôi thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo. Chúng ta sẽ mở phần mềm Visual Studio lên. Chúng ta sẽ mở phần mềm Visual Studio lên để chúng ta thiết kế giao diện đồ họa AT Ekada. Chúng ta sẽ tạo nới một cái project. Ở đây chúng ta sẽ thiết kế AT Ekada trên nền Windows Form. Nên thành ra ở đây thì ở phần project template đây thì các bạn sẽ chọn giúp mình là Windows Form. Framework là .NET Framework nhé các bạn. Chúng ta chọn Net. Đây chúng ta sẽ tạo ra một cái project ở trên desktop. Boiler System đây. Đó, chúng ta sẽ tạo ra một cái folder số code đặt tên AT Ekada. Đó, chúng ta sẽ chọn folder này làm nơi lưu trữ. Chúng ta đặt tên cho hệ thống của chúng ta là Boiler System. Ở đây thì chúng ta chọn framework là 4.5. Nói chung thì trong thiết kế phần mềm AT Ekada thì cái framework chúng ta chọn tối thiểu là 4.5. Và cũng lưu ý các bạn lưu ý cho mình luôn là cũng không nên chọn framework cao hơn. Bởi vì khi chọn framework cao thì trong một số phiên bản Windows thấp cũ chẳng hạn như Windows 7 thì nó sẽ không hỗ trợ. Nói chung chúng ta lựa chọn ở tầm ổn nhất là 4.5 được rồi. Rồi, sau đó chọn Create để tạo ra một cái project mới để chúng ta thiết kế phần mềm AT Ekada. Rồi, đây chính là cái giao diện chính của cái phần mềm WinForm chúng ta dùng để thiết kế AT Ekada. Bên trái đây là thanh toolbox để kéo thả các tool hỗ trợ. Còn bên phải đây của chúng ta đây là giao diện. Đây là cái phần liên quan tới solution và các property quản lý. Rồi. Để bắt đầu thì chúng ta sẽ add vào đây các tool, các control mà chúng ta sẽ hỗ trợ đi kèm. Đầu tiên, linh hồn của hệ thống AT Ekada đó là Engine iDriver. Chúng ta còn add thêm một số tool đi kèm nữa, chẳng hạn như là cái gói iTool. Chúng ta add thêm iTool vào đây là để chúng ta có thể lấy ra một số cái tool liên quan đến hiển thị giá trị. Do trong cái demo của chúng ta là có liên quan đến cái giá trị áp suất. Chúng ta sẽ add thêm tool này. Và cuối cùng, nội dung chính chúng ta là iGraphics. Đây là cái gói tool hỗ trợ đi kèm liên quan đến các ứng dụng liên quan tới đồ họa, sử dụng các file ảnh tĩnh. Về quy trình để add các tab, add các tool vào trong project chúng ta thì trong các video hướng dẫn trong series training đào tạo AT Ekada thì bên mình cũng đã hướng dẫn rất kỹ nhé. Nên thành ra ở video này để tiết kiệm thời gian mình cũng không nhắc lại, mình sẽ thao tác nhanh thôi. Chúng ta chọn tới mũi C, AT Pro, AT Ekada, rồi chúng ta chọn tới DLL là iDriver. Chúng ta đợi một lúc để nó load. Rồi, tương tự với iTool và iGraphics Tool. iTool.
và cuối cùng là iGraphics. Trong cái project này chúng ta sẽ thao tác chính trên gói tool là iGraphics của chúng ta. Rồi, để có thể sử dụng một số tính năng đi kèm hỗ trợ, chẳng hạn như tính năng Smart Tag, thì ở mục Reference các bạn thêm một cái gói tool hỗ trợ nữa có tên là Tool Extension nhé. Tool Extension đây. Rồi, sau đây chúng ta sẽ đến với cái phần là thiết kế giao diện đồ họa nhé các bạn. Đầu tiên các bạn hãy kéo thả Arrival ra. Rồi, sau đó để có thể thiết kế ra được một cái giao diện đồ họa theo đúng chuẩn của thiết kế ATCADA thì đầu tiên các bạn cần phải kéo thả ra một cái panel. Mục đích của panel này á thì ở đây chúng ta sẽ import. Ở đây thì chúng ta sẽ import. Ở đây thì mình chọn panel này, mình sẽ chọn ở chế độ là full giao diện luôn. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ import cái background mà chúng ta đã chuẩn bị sẵn ở nội dung trước mình trình bày vào cái này, coi như đây là cái ảnh nền của chúng ta. Các bạn cần phải kéo thả lên cái panel, sau đó chuột phải và property, chọn một cái đối tượng là background image, sau đó các bạn chọn tới thư mục chúng ta đã thiết kế là background đây, các bạn import vào. Và ở đây chọn giúp mình là background layout, đây chọn sketch để nó tự động resize. Hoặc có thể chọn zoom là nó tự căn kích thước theo đúng tỷ lệ. Sketch tức là tự động căn full size theo kích thước khung hình, còn zoom là tự động auto căn chỉnh, vẫn giữ nguyên kích thước tỷ lệ, và toàn bộ hình ảnh sẽ nằm gọn trong cái thiết kế layout của chúng ta. Rồi, đây chính là cái background mà chúng ta đang thiết kế đấy ạ. Rồi, để cho gọn đây thì thay vì chọn dock full thì đây thì mình có thể chọn chế độ none rồi kéo thả cho nó phù hợp với cái giao diện chúng ta ha. Rồi, về phần kích thước căn chỉnh này ở trên giao diện thì các bạn có thể tùy chỉnh theo kích thước của cái phần mềm chúng ta, sao cho nó gọn nhất là được. Rồi, mình sẽ thiết kế cái khung hình chúng ta cho nó khá nhỏ thế để cho gọn ha. Để chúng ta lát nữa chúng ta demo thì chúng ta có thể dễ dàng quan sát được tín hiệu mô phỏng ở dưới Modbus Slate của chúng ta. Rồi, sau cái thiết kế kéo thả xong cái background layout, chúng ta lại lần lượt kéo thả các ảnh tĩnh của chúng ta. Ở đây thì chúng ta gồm có các đối tượng là các motor và các van, là các đối tượng mà chúng ta có thể cho phép chúng ta điều khiển. Tức là chúng ta có thể đóng điều khiển bằng thao tác là click chuột ở trên giao diện phần mềm ATCADA. Rồi tương tự là cả cái đầu đốt như vậy. Ngoài ra chúng ta còn có một số cái đối tượng mà thụ động, tức là nó chỉ có tính năng hiển thị thôi, không có tính năng điều khiển. Thì đó là gồm các hệ thống đường ống và cái boiler. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ làm các gói tool, kéo thả các tool mà liên quan tới có tính năng là vừa cho phép hiển thị vừa cho phép điều khiển ha.
Thì ở đây chúng ta có một cái tool nằm trong gói iGraphics, nó có tên là iMageWick. Ngay cả trong tên gọi nó cũng thể hiện rồi đấy ạ. Nó lại là một cái file ảnh tĩnh nhưng mà nó tính năng tương tự như là một cái nút nhấn switch trong thực tế chúng ta, tức là vừa hiển thị vừa đóng vai trò switch đảo chiều giữa hai trạng thái. iMageWick đây là nó sẽ hiển thị hai trạng thái tương ứng với hai giá trị của tắc. Khi các bạn chuột phải chọn Area Setting thì chúng ta sẽ gắn tắc. Ở đây sẽ có hai trạng thái. Position 1 là trạng thái mặc định, trạng thái ban đầu. Position là trạng thái 2. Đây là các giá trị tương ứng với position bao nhiêu. Ví dụ như là ở position 1 thì chúng ta cho một cái ảnh là nó đang ở trạng thái tĩnh, tương ứng với giá trị là bằng 0. Còn trạng thái tại position 2 là tương ứng với trạng thái nó đang hoạt động, tức là chuyển sang cái hình ảnh motor có màu xanh đấy ạ. Tắc name đây chúng ta gắn ở đây là chúng ta làm motor 1 trước ha. Đây, motor 1 là cái ông này đây. Rồi image collection là chúng ta chọn ra cái list, cái địa chỉ, cái tên của hình ảnh chúng ta muốn trỏ tới. Ở đây thì chúng ta có cái position 1 tương ứng với giá trị bằng 0. Giá trị bằng 0 tức là trạng thái ban đầu đứng yên. Chúng ta trỏ tới cái thư mục boiler system chúng ta thiết kế motor. Motor 1 chúng ta là motor có chiều hướng lên, tức là motor top stop. Open ha. Rồi trạng thái hoạt động là tương ứng với motor run. Sau đó các bạn nhấn OK. Rồi resize lại cho đúng căn kích thước ha. Chúng ta sẽ căn cái hình ảnh giao diện chúng ta đè lên các cái background ở dưới nền chúng ta. Rồi tương tự chúng ta sẽ làm tiếp cho motor 2 và motor 3. Gắn iDriver trạng thái 1 đứng yên bằng 0, trạng thái 2 hoạt động bằng 1, tắt name đây là motor 2. Đối tượng ảnh chúng ta đây chúng ta sẽ chọn tới desktop, boiler system, motor nằm ngang, đứng yên, stop, hoạt động, run. Rồi OK. Rồi chúng ta thay đổi kích thước đối tượng này ha. Rồi, chúng ta motor 2, motor 3 thì khá giống nhau, chúng ta có thể copy. Chúng ta chỉ cần copy và sau đó thay đổi tắt là được. Đây, motor ở đây thì tắt name chúng ta đang là boiler system motor 2, thì chúng ta chọn là motor 3. Rồi, đối tượng switch tiếp theo là các van. Tương tự trạng thái đứng yên là bằng 0, 1 là trạng thái hoạt động. Tag name chúng ta đây là van 1. Chúng ta chọn tới hai cái file hình ảnh chúng ta đã chuẩn bị sẵn ở trước. Boiler system van ở đây chúng ta chỉ có là van stop là trạng thái đứng yên, và van run là trạng thái tương ứng với van hoạt động. OK. Rồi, chúng ta căn chỉnh cái hình ảnh chúng ta vào cái vị trí. Ảnh của cha có cái nền là transparent nên thành ra các bạn có thể thấy là nó có thể nhìn cái xuyên cả ảnh phía dưới ha.
Rồi. Van này chúng ta là van 1. Tương tự các tool này chúng ta copy ra cho các van khác. Đây sẽ là van 2, van 3 và van 4. Rồi, một đối tượng cuối cùng chúng ta cần phải làm với tool Ice Quick, đó là các đầu đốt burner. Tương tự, trạng thái đứng yên bằng 0, trạng thái hoạt động là bằng 1. Chúng ta gắn tắt cho nó là burner. Chọn tới file hình ảnh burner, trạng thái đứng yên, stop đây. Trạng thái position 2 là hoạt động. Đây, màu đỏ. Rồi, vô đây thì chúng ta chỉ cần căn chỉnh kích thước sao cho nó nằm khớp với background chúng ta là được. Burner 1. Rồi, chúng ta sẽ copy cho sang burner 2. Tiếp theo chúng ta sẽ làm đối với các đối tượng liên quan tới thụ động, tức là nó chỉ hiển thị không. Thì đối với từng thị hiển thị không thì chúng ta có một tool, đó là iImage. Chúng ta gồm có các hệ thống lò đốt và các đường ống. Đầu tiên chúng ta sẽ làm cho cái lò hơi trước ha, boiler. Active value là trạng thái hoạt động là bằng 1. Passive trạng thái không hoạt động 0. Tắt name là boiler 1. Hình ảnh thì có hình ảnh active. Active đây thì cái boiler chúng ta là màu run, màu đỏ. Boiler đây. Ok. Đó, các bạn kéo thả vào đúng cái vị trí mà chúng ta đã thiết kế với layout. Việc thiết kế layout này thì sẽ cho chúng ta việc thiết kế đúng chuẩn luôn. Chúng ta không cần phải căn là hình ảnh chúng ta nằm ở đâu. Chúng ta cứ căn theo cái layout chúng ta mà làm. Khá là tiện không ạ? Rồi, các bạn chỉ cần căn chỉnh cái kích thước size này theo đúng với cái kích thước khung hình mà chúng ta đã resize. Rồi, sau đó chúng ta sẽ copy ra cho cái đầu đốt ở cái vỏ lò hơi ở bên kia, lò hơi số 2. Đây là boiler 1, đây sẽ là boiler 2. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ làm cho các hệ thống đường ống của chúng ta. Đường ống số 1. Active là cứ bằng 1, Passive là bằng 0. Gắn driver. Tắt name ở đây chúng ta gắn là Piper 1, đường ống số 1. Đây. Image collection. Active trạng thái hoạt động. Piper input chúng ta đây. Ống số 1 chính là Piper input. Đường ống vào khi hoạt động là nó có màu xanh, hơi lạnh. Khi không hoạt động thì nó sẽ màu xám. Đây. Rồi, ok. Rồi, sau đó các bạn chỉ cần kéo hạ cho cái motor này nó hiện lên trên, bring to front. Rồi sau đó căn đúng kích thước với cái layout mà chúng ta đã thiết kế sẵn lúc nãy. Cho thằng này ra sau luôn ha.
Rồi đến đường ống số 2. Ống số 2 là một cái đoạn ống thẳng. Đây, đoạn ống số thẳng. Active value là bằng 1, passive là bằng 0. Tag name đây là Piper 2. Trạng thái hoạt động chúng ta là màu đầu vào, màu đường ống lạnh, màu xanh. Trạng thái passive. Boiler chúng ta, Piper của chúng ta là màu xám. Rồi, đây là chính là cái đường mô hình ở ống của chúng ta. Rồi, căn chỉnh cho nó nằm sát để lên cái background chúng ta nhé. Chúng ta có thể tùy chỉnh cái kích thước trong này cho dễ. 130, 140. Thằng này có thể tăng lên là 13. Bốn. Đây là Piper 2. Tương tự chúng ta sẽ copy đối tượng này với nhau. Do chúng ta thiết kế là cùng kích thước hết đấy, nên thành ra giờ chúng ta có thể copy qua lại khá là tiện. Đây là Piper 3. Ở đây chúng ta cũng thiết kế luôn. Thằng này thì không. Đây đường ống này chúng ta sẽ có màu khác, màu đỏ. Đường ống output đi ra chúng ta là đường ống nóng, khí nóng, nên cái hình ảnh graphic của chúng ta là phải màu đỏ. 1, 2, 3, 4. Thì chúng ta sẽ thiết kế cho đến Piper 4. Đúng rồi, 1. Đây là Piper 1, 2, 3. Để chúng ta sẽ thiết kế cho Piper 4. Vùng 4 là đường ống output đi ra, đường ống gấp khúc, nhóm các ống lại với nhau. Piper 4 đây. Đây là trạng thái passive, trạng thái không hoạt động. Rồi, kéo thả nào.
Rồi, đó là Piper 4. Và chúng ta sẽ thiết kế tiếp cho cái Piper 5 và Piper 6. Piper 5 thì cam 56 là các đường ống đi ra khi nóng màu đỏ. Chúng ta có thể lấy cái kích thước của cái ống 23. Một, hai, ba, 4, đây là 5, đây là 6. Rồi, xong xuôi thì chúng ta sẽ build lại thử nhé. Chưa. Ở đây còn chúng ta có một cái label để hiển thị cái áp suất nữa ha. Chúng ta kéo ra đây một cái tool label. Để hiển thị cái trạng thái sáng áp suất của từng lò hơi. Compressor 1. Đây là lò 2 chứ. Đây là lò 1. Rồi, chúng ta kéo thả ra một số cái control label để hiển thị cái tên cho các đối tượng của chúng ta. Chúng ta đây là motor 1. Đây là motor 2. Motor 3. Rồi, chúng ta có các van. Van số 1. Van số 2. Van số 3. Và van số 4. Chúng ta có hai cái lò hơi. Thì đây chính là boiler 1 và boiler 2. Chúng ta có hai cái đầu đốt tương ứng sẽ là burner 1 và burner 2.
Rồi, chúng ta sẽ build nhé. Rồi, sau khi bong bua thì chúng ta sẽ chạy chương trình lên nha các bạn. Rồi, đây là cái mô phỏng của chúng ta bằng Modbus này. Chúng ta thử thay đổi cho cái áp suất này nhé. Rồi, cho về không hết nhé. Rồi, đầu tiên motor 1 sẽ chạy. Motor 1 chạy thì sẽ làm cho cái đường ống khí lạnh sẽ được dẫn vào đường ống là Piper 1. Sau đó chúng ta sẽ vỡ các van là van 1 và van 3. Motor 2 và motor 3 sẽ hoạt động. Khí lạnh sẽ được dẫn vào các đường ống là Piper 2 và Piper 3. Rồi, tiếp theo thì lò đốt chúng ta sẽ bật lên. À khoan, ban đầu cái này nó phải bằng không hết chứ. Đó, coi như chúng ta đang mô tả thực tế luôn ha. Rồi sau khí lạnh vào đây thì chúng ta sẽ bật các đầu đốt lên. Burner 1, 2. Thì lúc này thì cái lò hơi chúng ta sẽ nóng lên. Nhiệt độ tăng, áp suất tăng. Sau đó thì hơi nóng tiếp đốt sẽ đi theo con đường ống là 1, 2, 3. Nó sẽ đi ra cái đường ống là 4, 5. Sẽ đi ra đường ống là 5, 6. Sau đó chúng ta sẽ mở van 2 và van 4. Sau đó khi mở van thì hơi nóng sẽ đi ra đường ống thoát ra ngoài, đi ra output, là đó chính là ống số 4. Vậy là đến bước này thì chúng ta đã hoàn thành xong bước là demo mô phỏng cho cái hệ thống boiler system của chúng ta. Chúng ta đã thực hiện đầy đủ các bước. Chúng ta thực hiện đầy đủ các bước là từ thiết kế giao diện đồ họa cho tới phần đã xuất ra các cái ảnh, rồi nhúng các hình ảnh này để sử dụng trong thiết kế phần mềm ATCADA thông qua gói tool là iGraphics Tool. Rồi, chúng ta có thể cho nó về không lại để thử thêm tính năng là điều khiển từ giao diện phần mềm nhé. Chẳng hạn như chúng ta muốn motor 1 hoạt động, chúng ta nhấn click vào đây. Motor 2, motor 3, van 1, van 2, van 3, van 4, lò đốt 1, lò đốt 2. Tiếp tục tắt 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Rồi, vậy là chúng ta đã xong cái phần mà chúng ta hướng dẫn thiết kế giao diện đồ họa cho ATCADA.
trên nền AT chạy trên phần mềm ATCADA WinForm. Trong phần cuối của video đào tạo thiết kế giao diện đồ họa cho ATCADA thì mình sẽ demo cho các bạn phần ATCADA trên nền tảng web dựa trên những hình ảnh graphic mà chúng ta đã thiết kế từ đầu buổi đến giờ. Ở đây thì mình sẽ mở demo này trực tiếp trên browser luôn nhé. Đây, ở đây thì mình đã host trong cái địa chỉ localhost, tức là máy chủ đây. Các bạn có thấy đây là cái giao diện chúng ta ngay ở trên cái web của chúng ta. Các bạn thấy là cái ảnh của chúng ta là dạng ảnh vector, thành ra là khi chúng ta co cái giao diện theo có chiều nào như hết nữa thì hình ảnh chúng ta, cái giao diện chúng ta nó cũng tự động resize theo. Đây là cái ATCADA chúng ta trên nền web. Rồi, chúng ta cũng thử demo hoạt động xem sao nhé. Đầu tiên motor 1 hoạt động, hơi khí lạnh đi vào đường ống số 1 pipe 1. Sau đó chúng ta sẽ mở các van ở đây là van 1 và van 3. Chúng ta sẽ mở nốt hai motor còn lại là motor 2, motor 3. Sau đó khí nóng sẽ đi được vào hai đường ống 2 và 3. Chúng ta sẽ mở đầu đốt 1, 2. Rồi, lò bắt đầu nóng lên. Đốt lò. Áp suất tăng. Các cái chỉ demo mô phỏng trên Modbus Select của đây chúng ta là thay cho các cảm biến. Rồi, hơi nóng đi ra theo đường ống là 5 và 6. Rồi, để có thể dẫn ống khí nóng đi ra ngoài, chúng ta sẽ mở van là van 2 và van 4. Khi van này mở ra thì chúng ta có thể dẫn khí nóng đi ra pipe 4 lên 1. Thì cái phần demo này dành cho web này á thì nó sẽ không nằm trong cái bài giới hạn, nó sẽ không nằm trong cái chuyên mục video hướng dẫn thiết kế ATCADA cơ bản trong số này, mà phần này thì mình sẽ chỉ demo thôi và sẽ giới thiệu và có một số video chuyên đề riêng trong những số sau liên quan đến thiết kế giao diện đồ họa trên ATCADA mà chạy trên nền tảng web. Thì trong những số sau thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thức làm sao để có thể thiết kế và nhúng được cái giao diện lên trên nền tảng web. Video về thiết kế giao diện đồ họa ATCADA nằm trong chuỗi series training đào tạo ATCADA thì đến đây xin được phép được kết thúc. Rất cảm ơn các anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi và lắng nghe. Rất mong nhận được sự hưởng ứng và ủng hộ tất cả anh chị và các bạn. Để góp thêm phần ủng hộ cho nhóm cũng như là đội ngũ kỹ sư của ATLab thì các anh chị và các bạn có thể đăng ký subscribe và theo dõi kênh để theo dõi và đón nhận những số liên quan tới chương trình đào tạo ATCADA sắp tới nhé. Xin chào các anh chị và các bạn.